động lực để thúc đẩy. Tô Lâm cũng khẳng định chính quyền địa phương sau sắp xếp phải buồn để cho người ta vượt ra khỏi tầm tay của mình. Tình yêu bây giờ chỉ còn lại là những kỷ niệm, biết ra sao ngày sau lần quay về bên nhau. Đến đây, thời lượng của chương trình Khuất Tình Bolero kỳ này với chủ đề Hương tình cũ cũng không còn nữa. Hy vọng quý vị đã có những khoảnh khắc thưởng thức âm nhạc thật ý nghĩa và đáng nhớ. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình lần sau. Lan tỏa cái tinh thần 30 tháng 4. Đây là một bệnh lý phổ biến. Tuy nhiên rất nhiều người có những biểu hiện của bệnh như đau bụng, chướng bụng, đi ngoài nhiều lần nhưng lại không biết là mình đang mắc. Trạng đã nặng hơn, khó điều trị. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nhận biết hội chứng ruột kích thích không thưa bác sĩ? Cái triệu chứng mà chúng ta có thể theo dõi được, thứ nhất là đau bụng không cố định bất cứ vị trí nào, nó có thể bên phải, nó có thể bên trái. Đau bụng có thể là bất chợt cả ngày cả đêm, có thể là đau bụng nó nổi cục, nó chảy, người ta gọi như kiểu bắn bò, lúc bên phải lúc bên trái. Hay là cái rối loạn đi ngoài nhưng mà không có máu bao giờ.
chưa đưa ra bình luận về đơn kiện này. Bộ trưởng Nội vụ Jordani cho biết nước này đã cấm tổ chức Anh em Hồi giáo, nhóm đối lập có tiếng nói nhất ở đất nước, sau khi các thành viên của tổ chức này bị phát hiện có liên quan đến một âm mưu phá hoại. Phóng viên Miller thường trú tại Ai Cập theo dõi khu vực Trung Đông đưa tin. Bộ trưởng Nội vụ Jordani Mazen Freya tuyên bố mọi hoạt động của tổ chức Anh em Hồi giáo sẽ bị cấm và bất kỳ ai và tài sản bị tịch thu. Theo ông Mazen Freya, các thành viên Hồi giáo đã lên kế hoạch tấn công các mục tiêu an ninh và các địa điểm nhạy cảm của Jordani nhằm mục đích gây bất ổn cho đất nước. Cơ quan chức năng Jordani hôm 15 tháng 4 cho biết đã bắt giữ 16 nghi phạm với cáo buộc lên kế hoạch tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào các mục tiêu của nước này. Nhà chức trách Mexico cho biết ít nhất 12 người thiệt mạng và 7 người bị thương nặng sau vụ va chạm giao thông nghiêm trọng giữa hai ô tô tại bang Chihuahua, miền Tây Bắc nước này. Trong số Tại saponin có trong sâm Việt Nam. Qua phân tích các thành phần của sâm Lai Châu thì chúng tôi cũng đã xác định được các thành phần hóa học trong sâm Lai Châu cũng tương tự như sâm Hàn Quốc với hàm đáng kể các binsanoxit RG1, RB1. Ngoài ra thì trong sâm Lai Châu Merci.
như từ đầu giờ khung giờ cao điểm Yến đã chia sẻ. Cảm ơn đồng Nguyễn Xí quý vị nhé, hướng đi về sân bay xe đông di chuyển chậm. Cảm ơn anh Nhật Hoàng rất là nhiều. Anh Phước Đức thì có cho biết là đường giao với đường Huỳnh Lan Khanh thì xe đông hai hướng. Không biết là lại giúp Phan Yến nha. Làm sao lại 265. Xin chào và hẹn gặp lại. dầu gội dược liệu Thái Dương 3 côn 3 ngày. Là bây giờ có chiều tối nay nè, sau ngày 27 sẽ là một ngày nữa, sau đó là đến ngày chính thức 30 tháng 4. Tôi đã sẵn sàng nè. Công Tình hồi nãy giờ tìm kiếm Thánh Tùng thấy 3 chữ gì không? 3 chữ gì thấy không? Tọa độ. Chung tới việc làm lành các vết loét, ức chế vi khuẩn HT nếu có. Nếu không, các triệu chứng như là đau thượng vị, trào ngược, đầy bụng, buồn nôn sẽ vẫn tái phát. Như trường hợp của chị Hán Thị Thêm ở thôn Đào Xuyên, xã Trung Chính, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh là một ví dụ điển hình. Suốt 5 năm mắc căn bệnh viêm xung huyết dạ dày, chị Thêm chỉ dùng các thuốc giảm đau, giảm tiết axit nên bệnh không được điều trị triệt. VOH Radio Online nè. Đó, cái hình diện đỏ có. Và các bạn thân mến, qua những địa lý trên mảnh đất phương Nam, chúng ta có thể thấy những địa lý nơi đây đã thực sự gặp mang lại thì các vị khách mời. Còn anh bên sông Cà và hoàng hôn đưa tắm đáy sông xưa. Đêm trong đơn vị gọi đùa. Merci. Merci beaucoup.